Dạ quý vị các bạn thân mến, mọi người thấy khung cảnh chưa bao giờ mình thấy có một cái sân khấu mà nó đẹp tuyệt vời như vậy luôn. Ở phía sau background là 2 chiếc nón lá khổng lồ. Ngày xưa mình chỉ đi ngang qua đây thôi, mình chỉ có ước mơ một ngày nào được và ngồi được vô đây chụp một tấm hình check in sống ảo thôi, và bữa nay thì mình được cả 100 tấm hình ngồi đúng một tư thế này, ôm cái đàn tranh của anh Thanh Sử ăn ổ bánh mì của ai tôi không biết, và đang chuẩn bị bước vào một cái show diễn là show diễn cuộc đời. Là show diễn ngày hôm nay rất là đặc biệt, bởi vì show diễn ngày hôm nay là thứ nhất là không có khán giả, cái show diễn đặc biệt thứ hai là không có nhân vật chính luôn, bởi vì tất cả những nghệ sĩ, những nghệ nhân ưu tú ngày hôm nay có mặt trong chương trình chính là toàn bộ nhân vật chính của chương trình show diễn cuộc đời ngày hôm nay. Tiết thì nguy hiểm quá rồi đó quý vị bạn thân mến. Trời chuyển mưa. Sáng nay mình mới đi ra Quan Âm Phật Đài, có cầu nguyện mẹ Nam Hải rồi, Nam Hải phù hộ giùm con cho cái chương trình ngày hôm nay con diễn ra vừa kết thúc xong là mẹ mưa bao nhiêu cũng được. Cái này biết làm sao mà bữa nay bị làm số diện mới bị bùm lần này, chắc tôi tưởng tới già luôn. Dạ kính thưa quý vị khán giả, là chương trình ngày hôm nay thì diễn ra hơi muộn một chút xíu, là vì lý do là có một số cái diễn biến mà không ngoài mong muốn. Là vì chị Ngọc Cần tới những phút cuối cùng thì chị quyết định rút lui khỏi chương trình show diễn cuộc đời vì một số cái lý do cá nhân. Và ban tổ chức của chúng tôi, Colorman, cùng với các anh em trong ban tổ chức cũng thống nhất và rất là thông hiểu cho cái quyết định của bất khả kháng của chị Cần. Cũng mong là tất cả quý khán giả chúng ta lượng thứ cho cái diễn biến ngoài mong muốn này, và chính vì vậy cho nên chương trình bây giờ vẫn đang phải chạy đường dây lại một chút xíu rồi mới có thể mới bắt đầu chính thức chạy sóng được ạ. Và kính thưa quý vị khán giả, ở đây là trên đây là có năm anh thầy đàn, là hầu hết đều là nghệ nhân ưu tú. Ở bên ngoài cùng là thầy đàn, ở ngoài cùng là đàn bầu, đó là nghệ nhân đàn bầu, đó là nghệ nhân ưu tú Hoàng Phỉ. Kế bên anh là nghệ nhân Thanh Xuân. Đó. Còn phía sau cái cậu đang đứng là có một cái anh cũng là nghệ nhân Hoàng Trắng, cũng là nghệ nhân ưu tú kéo violon. Và hôm nay thì vì không có chị Ngọc Cần cho nên chính vì vậy cho nên là nghệ nhân Ba Sang, nghệ nhân ưu tú Ba Sang đã từ Cà Mau đến hỗ trợ cho chương trình
Dạ, xin cảm ơn anh Ba Sang rất là nhiều. Chút xíu nữa thì mình sẽ đi lại gần chút xíu để nói chuyện với các anh. Và kế bên đó là ngoài cùng nữa là nghệ nhân ưu tú Thanh Sử đàn tranh. Lên quay các anh. Ủa là cái mic này nó nằm ở đâu? Cái này hả? Hai cái đang vô đây rồi. Lát chú lên sân khấu con Tháo. Ok. Ra đây xin được giới thiệu một lần nữa đến quý khán giả cận cảnh hơn. Đây là nghệ nhân ưu tú Thanh Sử, nghệ nhân đàn tranh. Anh lướt một đường nhẹ nè. Trong khi chờ đợi là chạy đường dây lại, cho nên là mình cũng tranh thủ lên trò chuyện với anh chút xíu. Chào anh Ba. Ra phải không? Anh Thanh Sử ngoài cái tài đàn thì anh Thanh Sử còn hát rất hay. Ngày hôm qua thì mấy anh em ngồi livestream vui vui thôi nhưng mà thấy khán giả rất là yêu thích. Và hôm nay thì cũng mong là quý khán giả chúng ta sẽ tiếp tục là yêu cầu anh Thanh Sử làm một câu hay là một lớp gì đó. Dạ, chắc chắn là sẽ vì khán giả là anh sẽ chơi thôi. Dạ. Tại vì thật sự các anh các bạn cũng biết là các nghệ nhân đàn, các thầy đàn thì hầu hết là chúng ta ít bao giờ nghe được các anh hát lắm. Nhiều khi các anh hát rất hay nhưng các anh cũng không hát, lạ vậy. Nhưng mà ngày hôm nay mình hy vọng là sẽ có 1-2 tiết mục mà các thầy đàn, một trong 5 thầy đàn ngồi ở đây sẽ gửi đến quý khán giả thân thương. Anh đàn bao nhiêu năm rồi anh? Tính ra cũng 30 mấy năm. 30 mấy năm hả anh? Ồ. Tại vì ngày xưa anh đi, hồi lúc ở nhà anh đi đoàn Hương Tràm trước. Dạ. Rồi ba anh mới về, anh mới nghỉ một thời gian 10 mấy năm mới trở lại với ngày đời. Dạ. Với các anh chị em ở đường ca tài tử ở Bạc Liêu này thì anh Thanh Sử giống như một ông anh cả vậy đó. Ngày hôm qua thì vào trong nhà anh Sử tập thì đó là cái nơi mà các anh chị em hay hòa đàn ở trong đó tập. Nếu mà những cái chương trình nhỏ nhỏ thì vào trong đó tập cho nó gọn đó. Dạ rồi, em cảm ơn anh. Dạ, và hôm nay thì xin được trân trọng giới thiệu với quý khán giả đây là anh Ba Sang, nghệ nhân ưu tú Ba Sang. Anh đã đến từ Cà Mau và hôm nay thì anh là anh sẽ chơi cái đàn kìm này, và vì một số lý do bất khả kháng cho nên là chị Ngọc Cần không thể tham gia trong cái chương trình Sự Diện Cuộc Đời ngày hôm nay, và rất là mừng và nói là rất may mắn là anh Ba Sang cũng rất là thương yêu chương trình và thương yêu Colorman, cho nên là anh đã chạy từ Cà Mau ngay trong buổi chiều nay để xuống đây để hỗ trợ cho chương trình. Dạ, cảm ơn anh. Dạ thưa anh, năm nay anh nhiêu tuổi anh? Anh là 66 rồi. Rồi năm nay anh 66 hả? Ồ, gần 70 rồi. Dạ. 66. Dạ, anh gắn bó với cây đàn kìm bao nhiêu năm rồi anh? Nếu muốn nói mà
đờn ở trên cái bậc đờn kìm này là hồi năm 1919, hồi tháng Giêng năm 1919. Giêng năm 99. Còn tại vì hồi trước hồi trẻ thì tôi đã biết đờn guitar rồi, thì hồi trẻ rồi. Dạ. Hồi 14 15 tuổi là tôi biết đờn guitar rồi. Dạ. Nhưng mà bước sang qua cái lĩnh vực đờn kìm thì có nghĩa là khi ôm cái đờn kìm, ngày xưa gọi là đi đờn một cái đám như vậy là có 50.000 đó, là thức sáng đêm đó. Hồi năm tháng Giêng năm 19. Dạ. Chính xác luôn. Tới đây là 2021 là khoảng 22 năm rồi. Dạ. Mà trước đó là anh chơi guitar. Trước chơi guitar. Dạ. Chơi guitar hồi tỉnh Bạc Liêu với Cà Mau chưa tách tỉnh, ngày xưa là tỉnh Bình Hải là tôi chơi guitar rồi. Dạ. Em cảm ơn anh hôm nay đến hỗ trợ cho chương trình vậy. Còn thưa quý khán giả, đây là cận cảnh nghệ nhân ưu tú Hoàng Phỉ. Anh Hoàng Phỉ là nghệ nhân ưu tú với cái đàn bầu. Dạ. Trước hết là xin cảm ơn anh tham gia chương trình Show Diễn Cuộc Đời ngày hôm nay. Kế đến nữa là cũng xin phỏng vấn anh nhanh trong lúc mà chờ đợi cho chương trình diễn ra, tại vì có chút thay đổi giờ phút chót cho nên là chương trình phải chạy đường dây lại đó quý vị các bạn. Dạ thưa anh, năm nay anh được bao nhiêu tuổi rồi anh? Anh năm nay anh 61 tuổi. Anh 61 tuổi. Anh trẻ dễ sợ. Tuổi Sửu. Dạ, tuổi Sửu. Nghe hai cái tên này. Anh Hoàng Phỉ là nhà gần đây luôn hay là anh? Anh ở thị xã Giá Rai. Anh ở thị xã Giá Rai. Vậy cách đây mấy chục cây? Khoảng 30 cây. 30 cây. Dạ. Ủa vậy là từ đây về lát là anh chạy về nhà anh đó. Xong rồi anh chạy về. Anh chạy về dưới. Dạ. Dạ thưa anh, là cái đàn bầu trước giờ là anh chỉ chơi một loại nhạc cụ này hay là anh chơi nhiều loại nhạc cụ khác anh? Cũng có chơi guitar. Dạ. Thì, sáo mà thỉnh thoảng mấy cái đó thì mình đang tập nó. Dạ. Thì chơi cũng dở. Cái chính là cái này. Cái đàn bầu. Dạ. Cái đàn bầu tới nay là anh 61 tuổi. Vậy là anh chơi bao nhiêu năm anh gắn bó với cái đàn bầu? Cũng mới chơi đây thôi. Trước đây là anh cũng như đi ca hát. Ủa, anh ca luôn hả? Ca, nhưng mà bây giờ mình lớn tuổi đâu ca được. Rồi sau này á, là như thấy bạn bè rồi người ta chơi nhạc cụ rồi đó, mình không lẽ bây giờ mình ca tuổi lớn thì nếu mà ca đâu có nổi. Phải tìm một cái nhạc cụ nào đó để mình cùng chơi với anh em. Thì anh, cái cảm nghĩ của anh thích cái đàn bầu. Đó, anh mới tìm, anh chơi cách năm nay nó khoảng 20 năm thôi. Năm nay có 20 năm. Nhưng mà nói thật với em á, là cái đàn bầu anh cũng không có thầy học. Rồi lúc đó nó cũng khó khăn, cái đàn bầu nó cũng chưa có thịnh hành hung. Rồi anh tự tìm hiểu, rồi anh đam mê nó quá, anh về mà anh mới trau dồi, anh tự học ơn. Tự học luôn. Không có thầy. Tự học mà trở thành nghệ nhân ưu tú luôn là đâu có bình thường, đúng không quý vị khán giả? Cho nên là hôm nay mình nói đây, cái chương trình Show Diễn Cuộc Đời ngày hôm nay là một cái tập rất là đặc biệt. Là gì vậy? Là vì hầu hết 5 anh thầy đàn ngồi đây thì hết 4 anh là đã là nghệ nhân ưu tú rồi. Đó. Riêng anh Hoàng Phỉ thì anh Hoàng Phỉ có chia sẻ nó cũng mới đây thôi em, nhưng mà hơn 20 năm rồi mới đây. Chắc là tại vì anh Phỉ anh trẻ quá nên là anh nhìn thấy câu chuyện mới giống như mới như vừa hôm qua. Nhưng mà mình nó là ngay tự tìm học, rồi cũng học theo những cái người đi trước. Ví dụ chú bác, rồi anh chị em, cái đồng nghiệp á, có những cái gì hay mình tiếp thu rồi mình rút kinh nghiệm để cho mình trau dồi cho nó hay hơn. Và hôm nay sẽ có một cái điều rất là đặc biệt, kính thưa quý khán giả, là các nghệ nhân đàn của chúng ta sẽ gửi tặng mọi người, sẽ hát tặng quý khán giả. Đó, tại vì nãy anh Phỉ vô tình tiết lộ rồi, ngày hôm qua anh Xuân cũng hát rồi, hát hay quá. Hôm nay là nhiều khán giả yêu cầu anh Xuân với lại anh Trắng. Đó, hôm qua là hai anh ngồi quán ốc thôi mà ca, âm thanh thì nó phọt phẹt. Nhà bữa nay chắc chắn. Anh thì bây giờ hai anh không còn nữa, anh hát không nổi nữa. Được. Hát thôi à. Dạ thôi hên xui anh ha. Tôi đừng giới thiệu anh nha. Thôi đừng hại anh nha hả? Rồi, còn đây là nghệ nhân Thanh Xuân. Thì là chắc quý vị các bạn đã xem cái video trước đó thì cũng thấy là Thanh Xuân ngoài cái tài đàn guitar đó thì
anh có một cái giọng hát phải nói là rất là nội lực. Đó. Thì mình cũng nhận được rất nhiều ý kiến khán giả là yêu cầu là cái anh Thanh Xuân ngày hôm nay hát một câu hay một lớp gì đó, thì chút xíu nữa cũng hên xui thôi. Dạ. Hên xui. Bữa nay khang tiếng với khán giả hát không nổi. Không, khán giả không đồng ý đúng không? Không, hồi hôm tại không biết sao làm gan ca chứ bình thường không dám ca. Dạ. Không nói chứ hồi mà lúc mà vô chương trình là mấy ảnh chơi hết à. Dạ. Nhưng mà thật sự nếu hôm nay mình nói cái đặc biệt của show diễn cuộc đời ngày hôm nay là biết đâu chúng ta sẽ được nghe những thầy đàn của chúng ta hát. Tại vì rất là nhiều người sẽ tò mò, nó chắc mấy ông thầy đờn chắc không bao giờ nó biết hát đâu, ngồi thấy đờn không mà ngồi rất là lặng lẽ. Dạ, luôn luôn là như vậy. Nhưng mà hôm nay biết đâu là mình may mắn. Dạ. Xuân lướt vài ngón nên chắc không. Xuân lướt vài ngón nó cho ghi hình nha, đẹp đẹp. Mở đàn tắt đàn. Mở đàn cà lâm quá. Mở đời lắm rồi. Kính thưa quý khán giả, còn đây là anh Hoàng Trắng, nghệ nhân ưu tú Hoàng Trắng, với cây violon. Và đây cũng là một cái điều mà mình mới biết luôn, là trước giờ mình không có biết là trong cái dàn nhạc đàn ca tài tử lại có cây vĩ cầm, hay còn gọi là violon. Anh Trắng, hồi trước khi anh Trắng chơi cái này, anh Trắng chơi cái đàn gì anh Trắng? Hồi trước cũng đàn guitar với đàn sến thôi. Guitar, đàn sến này thì sau này cũng thì tập chơi. Tập chơi mà giờ anh chơi cái này được bao nhiêu năm rồi anh? Cũng năm 2010 tới giờ. 2010 rồi, cũng hơn 10 năm rồi. Dạ. Và cũng một cái điều mới phát hiện luôn là ngoài cái tài năng, ngoài cái tài đàn thì anh Trắng còn là một cái giọng ca rất là đặc biệt, mà nếu mà những người mà mình nghĩ là cái thế hệ của mình hoặc là những thế hệ xưa mà nghe giọng ca anh Trắng là sẽ rất là thích. Nó rất là nam bộ, nó rất là, nói chung và nói về mặt kỹ thuật thì nó không có giống như là những cái bạn được học trường lớp, nhưng mà nghe nó thấm, nó đã lắm luôn. Hôm qua cũng mấy anh em cũng có ngồi livestream tại cái quán ốc đó, thì dạ, cũng rất nhiều khán giả cũng khen chú ơi, chú hát mùi quá. Dạ, cũng hy vọng rằng là tối nay
Anh cũng làm câu lớp. Dạ hên xui. Cũng ít ca. Dạ chưa ai ca luôn, trước giờ không ai. Dạ thôi bây giờ chuẩn bị là chương trình bắt đầu bắt đầu trực tiếp và làm livestream trên kênh YouTube của Colorman và Facebook Colorman. Bây giờ mình xuống mình chuẩn bị nha. Dạ cảm ơn anh. Dạ vô luôn. Dạ, xin được chào mừng quý vị và các bạn đang đến với chương trình Show diễn cuộc đời. Chương trình Show diễn cuộc đời do Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng công ty Color Entertainment thực hiện và được phát sóng vào lúc 20 giờ 35 phút tối thứ Tư hàng tuần trên kênh HTV7. Chương trình hân hạnh được sự đồng hành bởi Colorman Fashion và Colorman Foodmart. Và kính thưa quý vị và các bạn, Show diễn cuộc đời tuần này sẽ tiếp tục lại là một tập không có khán giả xem trực tiếp. Kính thưa quý vị khán giả, nhưng quý vị khán giả cũng biết rồi, thời điểm này đây là một thời điểm mà dịch Covid vẫn đang thực sự chưa đi vào ổn định, chưa kiểm soát một cách hoàn toàn. Chính vì vậy cho nên là chương trình Show diễn cuộc đời buộc phải tổ chức online, và chính vì vậy cho nên là chúng tôi rất tiếc không có thể kêu gọi quý khán giả đến ủng hộ trực tiếp tại cái sân khấu của Show diễn cuộc đời. Chính vì vậy cho nên là như quý vị các bạn cũng biết về chương trình Show diễn cuộc đời thì ngoài cái thù lao của chương trình để đến cho các nghệ sĩ, các nhân vật chính của chúng ta, thì Show diễn cuộc đời còn nhận được rất nhiều sự ủng hộ của quý bà con cô bác, quý khán giả từ khắp nơi trên toàn thế giới gửi về. Những tập trước đây thì chúng tôi cũng đã nhận được rất nhiều sự ủng hộ của khán giả. Bên cạnh đó ở dưới sân khấu ở dưới kia cũng có hàng trăm, trung bình một tập của Show diễn cuộc đời có khoảng từ 300 đến 500 khán giả đến tại sân khấu ngoài trời và xem trực tiếp. Và những cái sân khấu và những khán giả này cũng có thể trực tiếp tương tác với các nhân vật, với các cái nhân vật của chúng tôi, với các nhân vật của Show diễn cuộc đời, với các nghệ sĩ, các nghệ nhân của chúng tôi, và cũng có thể đóng góp trực tiếp. Chính vì vậy cho nên là trong cái bối cảnh này thì chúng tôi không có thể mời khán giả đến trực tiếp, rất là tiếc cho các cái nhân vật của chúng tôi. Sự ủng hộ quý vị các bạn từ xa, đó chính là niềm an ủi động viên lớn nhất cho các nghệ sĩ của chúng tôi ngày hôm nay. Và một lần nữa thì cũng mong là quý khán giả xem chương trình qua livestream. Nếu như quý khán giả yêu mến những cái tiết mục ngày hôm nay, trong chương trình của chúng tôi ngày hôm nay, và yêu mến các nghệ sĩ của chúng tôi, thì quý vị các bạn có thể ủng hộ cho các nghệ sĩ chúng tôi qua cái số tài khoản của bạn Nga Xoài Chua. Số tài khoản là 0602 5645 2580. Ngân hàng Sacombank chi nhánh Phú Nhuận là đầu mối duy nhất của chương trình. Và kính thưa quý khán giả, đây không phải là số tài khoản cá nhân của bạn Nga, mà đây là số tài khoản đại diện cho chương trình Show diễn cuộc đời, và bạn Nga Xoài Chua chính là đầu mối duy nhất của Colorman. Các bạn có thể gọi số điện thoại cho bạn Nga Xoài Chua để được hướng dẫn thêm 0936 842 505. Và trước khi chương trình chính thức bắt đầu thì chúng tôi cũng xin được gửi lời cảm ơn rất là chân thành và sâu sắc đến các đơn vị hỗ trợ. Trước tiên chúng tôi xin được cảm ơn Ủy ban Nhân dân phường 1 thành phố Bạc Liêu đã hỗ trợ chúng tôi trong cái công tác chuẩn bị rồi dựng sân khấu và luôn cả công tác an ninh. Xin được chân thành cảm ơn nhà hát Nón Lá Cao Văn Lầu đã tài trợ cho chúng tôi có một cái địa điểm mà phải nói nó vô cùng đẹp. Chúng tôi chưa từng có một cái địa điểm biểu diễn nào của Show diễn cuộc đời mà đẹp, mà lung linh và đầy ý nghĩa như thế này. Xin được cảm ơn ban giám đốc xin được cảm ơn ban giám đốc nhà hát Nón Lá Cao Văn Lầu, và xin được cảm ơn một đơn vị thứ ba nữa, đây là đơn vị luôn luôn đồng hành với các chương trình của Colorman cũng như các chương trình của công ty chúng tôi, đó là Pixel Factory, là đơn vị thi công sân khấu và cho thuê phim trường. Và nếu như bên dưới chúng ta không có khán giả thì mời mấy chục anh em trong ekip mình được phát vỗ tay chút xíu. Dạ, đó ví dụ các bạn thấy không? Nó không có khán giả là ngay cả người dẫn chương trình MC đứng nói cũng hơi mất hứng, chứ đừng nói gì tới các nghệ sĩ. Cho nên là rất mong các tràng pháo tay của các bạn anh em trong ekip ngồi dưới kia nha. Và cũng rất là mong quý bà con chia sẻ mạnh mẽ trên livestream để đến được với đông đảo khán giả ở những nơi rất là xa. Kính thưa quý vị khán giả, đơn ca tài tử là một cái loại hình nghệ thuật đặc sắc ở Nam Bộ và đã ra đời cách đây hơn 100 năm và có sức lan tỏa rất lớn. Và có lẽ là quý vị các bạn cũng biết rồi, vào năm 2013 thì nghệ thuật đơn ca tài tử Nam Bộ của Việt Nam
được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại. Không chỉ riêng người Bạc Liêu đã có những đóng góp to lớn góp phần, riêng người Bạc Liêu thôi thì đã có những cái đóng góp rất là to lớn và góp phần tích cực trong suốt chiều dài lịch sử hình thành và phát triển đờn ca tài tử. Và có thể cũng không quá khi một số người nói rằng là Bạc Liêu chính là cái nôi của đờn ca tài tử Nam Bộ. Và trong những cái ngày tháng ít ỏi mà mình lưu lại ở Bạc Liêu này thì có thể nói là Color Band đã thấy được cái sự đam mê và tâm huyết của những người con Bạc Liêu đối với cái bộ môn nghệ thuật đờn ca tài tử. Và cũng chính vì vậy đêm nay đêm diễn show diễn cuộc đời ngày hôm nay cũng sẽ là một cái tập rất là đặc biệt để vinh danh những nghệ nhân, những nghệ sĩ của đờn ca tài tử tại Bạc Liêu nói riêng và đờn ca tài tử Nam Bộ nói chung. Một cách riêng cơ sở với tâm chân tình xa dịu miền đắng cay là kẻ trắng tay nên tôi đành ôm hận lời nghe Dạ kính thưa quý khán giả, cảm ơn chị Ngọc Thủy từ người đàn đích lên ở đường Sài Gòn trên thành phố Hồ Chí Minh và xuống đây tình cảm của chị. Thực ra thì mình thấy cái đàn này nó quá đẹp, chị tặng cho mình thì thực sự là rất là quý, cái món quà ai tặng mình cũng rất là trân quý. Nhưng mà cái đàn này tặng cho mình thì mình đâu có biết đàn đâu trời, mà thôi mình cũng trân trọng. Mà lẽ ra thì nếu được thì Color Band sẽ tặng lại cho anh Ba Sang. Nhưng mà nếu mình lấy cái đàn một cái món quà người khác mình tặng người khác thì mình thấy mình cũng muốn lưu giữ một kỷ niệm. Chính vì vậy thưa anh Ba Sang thì chắc là em cũng xin hứa anh, tại vì anh thấy là cái đàn anh hồi nãy nó cũ kỹ quá. Dạ em biết là nó có nhiều kỷ niệm với anh lắm, nhưng mà anh nghĩ là nếu anh nhìn cây này chắc anh cũng thích. Thành ra là chắc là sau cái buổi này thì nhờ chị Ngọc Thúy cho Color Band mua ủng hộ chị một cây mà và nó tương tự và nó đẹp giống vậy. Chị có thể đi thêm gì nữa thì có gì thì cho Color Band đặt mua để tặng cho anh Ba Sang ngày hôm nay cho chị. Đại ca tự hào mảnh đất quê tôi. Tự hào mảnh đất quê tôi. Đều ra đưa cái trường. Bạc Liêu Bắc anh hùng dùng đất phương Nam trải bao gian khổ năm nào đã qua hai thời bão dông. Giờ đây Bắc Nam xâm hộ một nhà, Bạc Liêu xâm canh dân bò. Bao mẹ già không còn đợi mong, tiếng chim tình thường reo vui xuân sang nhà qua đường. Nghe trong dạ vui mừng nhớ ấm lòng mọi thương vui. Tới đầu sống đời ta đôi lo đành cam chịu giặc ngoại sống tàn bạo. Chúng muốn dân ta làm không lưu lệ, nhưng không Bạc Liêu có ba dân tộc quyết cùng nhau từng bọc. Dẫu khó khăn vẫn còn gan chống lại, cho dù bậc khổ đến đâu kiên cường giữ đất.
quê hương, dù cho phải đổ máu xương. Dạ bữa nay là quá màn luôn anh vậy. Trời ơi tay của anh gắn cái gác luôn. Dạ không lỡ là bây giờ mình cũng không thể nào mời hết tất cả năm anh được, nhưng mà 5 anh đều có thể hát được á. Nhưng mà thôi thì bây giờ anh Thanh Xuân, xin mời anh Thanh Xuân. Tại vì anh là thầy của Mỹ Hạnh thì không lẽ nào anh hát được. Rồi anh hát tặng cho đệ tử anh đang ngồi dưới, đệ tử anh yêu cầu nãy. Đệ tử anh cũng nói là anh hát anh dí anh Xuân hát mà lâu quá không nghe. Dạ nghe mình đổi hàng đó đó. Anh xử qua đánh guitar rồi. Dạ kính thưa quý vị khán giả, đây là những cái mình nghĩ là cái chương trình Show Diễn Cuộc Đời ngày hôm nay nó hấp dẫn lại chỗ đó. Bởi vì có những cái chi tiết mà chắc quý vị các bạn cũng ít thấy, đó là những thầy đàn hát. Chúng ta cứ nghĩ các thầy đàn là luôn ngồi phía sau rồi âm thầm rồi không biết hát, hoặc là họ không thích hát, hoặc là họ hát không được cái như vậy. Nhưng không đâu, bữa nay tôi sẽ thay đổi tất cả những gì mà quý vị các bạn nghĩ trước đây. Xin mời quý vị cùng lắng nghe. Nói chung là giờ không có ca, nhưng mà có cái là nghe anh nói thì có cái chắc lẽ là nhiều học trò của tôi ở dưới chắc lẽ là dí tôi thiệt, cho nên thôi giờ lỡ rồi chơi luôn. Hay là Mỹ Hạnh lên song ca với thầy đi Mỹ Hạnh, để ngẫu hứng luôn. Rồi xin mời Mỹ Hạnh, con cho cào hết tay. Để thầy đứng mình thầy hơi gớt, cái đệ tử lên nữa thầy bấm lên chút xíu. Sao mà bình thường thì anh chuyên đàn cho tụi em diễn hát mà rất là tự tin, và khi tụi em hát sai thì anh cũng chịu dữ lắm. Và bây giờ đứng cạnh em nó đối với vai trò là hát sao ca anh xanh lè cái lát đi trời. Không biết sao đó. Vậy là quý vị cho anh chương trình chào hát này để khích lệ tinh thần đi hát với em. Thôi bây giờ hát chung với Mỹ Hạnh cái trích đoạn là Nhiều Tình Trên Chiến Trận, nhưng mà 8 câu Nam Ai ha. Yêu nhau là một câu phải của anh, Không yêu nhau không bao giờ có tôi, nhưng anh chỉ muốn nói với em một điều mà bấy lâu ôm ấp mãi trong tim. Mà giờ đây đã không màng rồi, anh có còn gì nữa đâu để nhớ thương những kỷ niệm trong đời. Mình đã một thời khắc chiều trong tuổi còn thơ ấu thiên đường, một thiên đường đầy hoa thơm. lời anh nói ra em đâu hiểu được. Phí Mạnh Thường Quân ở các nơi để gửi về ủng hộ cho các nghệ sĩ của sân khấu Show Diễn Cuộc Đời ngày hôm nay như sau. Xin được cảm ơn Đông Trùng Hà Thảo, Hector 3 triệu, chú BH 5 triệu, anh Tom Bát Hon 200.000, anh Khương Dừa, cảm ơn anh Khương Dừa 5 triệu, cảm ơn chú Nguyễn Hoàng Sanh ở Úc, chú Nguyễn Hoàng Sanh ở Úc 5 triệu, và chú Nguyễn Hoàng Sanh thì cũng có nói là cái này là chú muốn gửi riêng cho 5 thầy đàn ngày hôm nay. Xin cảm ơn chú Nguyễn Hoàng Sanh. Chị Trần Ngọc Bảo Vân 1 triệu, ông bà Trương Cơ Nguyễn Thị Năm. Xin đặc biệt cảm ơn ông bà Trương Cơ Nguyễn Thị Năm luôn luôn đồng hành trong tất cả các tập của Tiếng Rao và Show Diễn Cuộc Đời từ trước đến nay. Xin cảm ơn ông bà. Cảm ơn bạn Nguyễn Quang Minh 200.000, bạn Trần Văn Hải 200.000, bạn Trần Quân Dấu Tên 200.000,
cô Huệ Hương 2 triệu, anh Minh Lê ở Melbourne, Úc 3 triệu. Và anh Minh Lê cũng là một khán giả đồng hành với chương trình Show Diễn Cuộc Đời và Tiếng Rao liên tục, không có tập nào thiếu hết. Cảm ơn bạn Minh Lê rất nhiều. Chào cô Cao Thị Ngọc Hân, cảm ơn cô Cao Thị Ngọc Hân ở Úc 1 triệu 11 ngàn. Anh Ti Trần là 100 đô la Mỹ. Anh Nguyễn Văn Đình Nghi 800 ngàn. Anh Dương Thái Ngọc 100 ngàn. Anh Khải Sài Gòn 200 ngàn. Anh Nguyễn Thành Trung 1 triệu. Anh Minh Tô 2 triệu. Cảm ơn Minh Tô rất là nhiều, cũng ủng hộ cho Colorman trong rất nhiều chương trình chứ không phải riêng gì chương trình là Show Diễn Cuộc Đời. Cảm ơn Minh Tô nha. Cảm ơn chị Phùng Thị Kim Yến 100 ngàn. Dạ, tổng số tiền ở Mạnh Thường Quân đóng góp từ xem chương trình online, tổng số tiền là 32 triệu 311 ngàn. Và cộng với 5 triệu từ thù lao của chương trình dành cho các nghệ sĩ và các nghệ nhân chúng ta ngày hôm nay thì tổng cộng số tiền là 37 triệu 311 ngàn. Các cái tiền của gửi cho các thầy đờn quanh chú Nguyễn Hoàng Sanh đó. Xin mời bạn Nga Sài chú. Dạ, cái này thì riêng được gửi đến các anh gửi trước. Rồi, dạ. Quay. Dạ. Dạ, còn cái tổng số tiền còn lại là 37 triệu 311 ngàn. Đó là số tiền đóng góp của quý Mạnh Thường Quân và quý khán giả xem chương trình qua các cái nền tảng Facebook và YouTube của Colorman qua online. Thì số tiền này thì xin được hôm nay gửi lại cho 9 nghệ nhân và nghệ sĩ tham gia chương trình ngày hôm nay. Thì xin được sáng mai thì bạn Nga sẽ liên hệ với lại anh Thanh Sử, xin cái số tài khoản của anh để chuyển cho anh gửi lại đều cho 9 anh chị em giùm em. Được không anh? Được. Dạ rồi, dạ đến đây thì có lẽ Colorman một lần nữa xin gửi lời cảm ơn đến kính thưa quý vị khán giả, đến đây thì có lẽ là chương trình Xuyên Cuộc Đời ngày hôm nay cũng đã rất là dài rồi, cũng gần 2 tiếng đồng hồ. Cảm ơn tất cả quý khán giả đã quan tâm theo dõi chương trình qua livestream trên 2 nền tảng, đó là Facebook và YouTube của Colorman. Một lần nữa xin gửi lời cảm ơn đến tất cả quý khán giả và đặc biệt gửi lời chào đến tất cả quý khán giả Bạc Liêu. Rất tiếc là vì lý do dịch bệnh cho nên chúng ta không thể đến sân khấu để xem trực tiếp được, nhưng mà Colorman cũng hiểu rằng là quý khán giả Bạc Liêu rất là yêu thương mình và rất là yêu thương chương trình Show Diễn Cuộc Đời, cũng như các nghệ nhân ưu tú ngồi đây, các nghệ sĩ chúng ta. Ngay trên livestream này thì thay mặt ban tổ chức chương trình Show Diễn Cuộc Đời, Colorman gửi lời cảm ơn đến tất cả quý khán giả Bạc Liêu đã luôn luôn ủng hộ Colorman nói riêng và các cái chương trình của công ty của mình nói chung. Bây giờ thì chắc có lẽ đã đến lúc phải nói lời tạm biệt rồi. Cảm ơn tất cả quý khán giả và cũng cảm ơn không biết sao hôm nay nãy lúc đầu thấy mưa chuyển Huỳnh Vũ thấy sợ quá mà cuối cùng là thời tiết rất là đẹp. Dạ, xin cảm ơn tất cả. Xuống nhà cụ bỏ đèn. Bỏ đèn xuống nhà cụ.